thành rau đại chiến thủy tinh nha cả nhà, để thức người thích ăn tiên à. Chúc cả nhà mình xem càng nhiều niềm vui nha, đừng quên đăng ký ủng hộ kênh nè. Cảm ơn cả nhà mình rất nhiều. Đừng quên like và subscribe ủng hộ kênh ạ. Chúc cả nhà mình xem càng nhiều niềm vui ạ.
Đừng quên đăng ký ủng hộ kênh nha, đăng ký để theo dõi những trận đấu cực kỳ hay tại câu lạc bộ Cờ Tướng Ghi Đầy Thủ câu lạc bộ lớn nhất Bình Dương hiện tại chúc cả nhà mình xem cờ nhiều Bình Dương. ủng hộ kênh cả nhà mình ạ. Chúc cả nhà mình xem cờ nhiều niềm vui và nhiều sự may mắn trong cuộc sống này. Đăng ký theo dõi kênh để được xem những trận đấu cực kỳ hay tại câu lạc bộ Cờ Tướng lớn nhất Bình Dương hiện tại nha cả nhà. Câu lạc bộ Cờ Tướng Ghi Đầy Thủ cái nắp của nó để ngoài này nó cho đầu hơi
Dạ thì có ai? Có cái bộ đó đó. Mày đó. Ủa thì nhà mới chở kéo em lại luôn. Chứ bộ chai xong tôi bỏ ra cho nó mở. Mà làm cái gì là bạn thật nhau á, tiền cho không cái đầu sợ cho đi. Cái đó là ai mà ai à phải quá là nó sợ đâu phải cho tôi nó đặt mặt con cái này là chị tới rồi chị tới rồi cái bên kia kìa. Đừng quên đăng ký theo dõi kênh nha cả nhà để theo dõi những trận đấu cực kỳ hay, cực kỳ hấp dẫn nè. Một sân chơi dành cho các cờ tướng ức thực chiến, cờ tướng ức giang hồ thực chiến cả nhà mình. Mấy quán cờ cũng phải là dẹp hết trong đó đâu không? Nữa hết, chịu nhiều quá. Mấy cái nhiều quá, tụi chào. Thiếu quá. Nào, mấy cái bài dán á, bây giờ tụi tổng giờ đâu còn về bên này cái rồi. Thiếu tay đâu, người hay không? Ý vậy luôn. Sổ không có cây cho nên thủy tinh đã muôn cờ nhận thua nha, chiến thắng dành cho anh Thành Rao ạ. Đừng quên đăng ký để theo dõi ủng hộ kênh nè, chúc cả nhà mình vui và nhiều sự may mắn trong cuộc sống này.